Chào tất cả các bạn. Cá voi lưng gù nổi tiếng với những bài hát kỳ diệu truyền đi trong phạm vi rất xa, từ đại dương này sang đại dương khác. Vì sao là cá voi này lại được gọi là cá voi lưng gù? Bí ẩn của những điều này sẽ được giải thích trong video này nhé. Về phân loại, cá voi lưng gù là một trong 12 loài cá voi tấm sừng hàm, đặc trưng bởi các tấm sừng và cặp lỗ thở của chúng. Chúng có thể được phân biệt với các loài cá voi khác bằng các rãnh sâu dọc theo mặt ngoài cổ họng. Tên gọi chung của loài bắt nguồn từ việc lưng chúng cong lên khi lặn. Cá voi lưng gù không có nghĩa là chúng có một cái bướu trên lưng. Cái tên bắt nguồn từ cái bướu lớn hình thành khi chúng cong lưng trước khi lặn sâu xuống đại dương. Về ngoại hình, cá voi lưng gù là một trong những loài được nhận dạng dễ dàng nhất do có cái bướu trên vây lưng. Chúng có chiều dài trung bình gần 16 mét. Có sự khác biệt khá lớn về kích thước và trọng lượng của chúng tùy thuộc vào phạm vi sinh sống. Những con sống ở vùng mát hơn có trọng lượng lên đến 40 tấn, trong khi những con sống ở vùng nhiệt đới là khoảng 30 tấn. Chúng có một cái đuôi rất dài, có thể lên đến 1/3 chiều dài cơ thể. Chúng cũng có chân chèo rất lớn, thường được coi là đôi cánh, được nhìn thấy rõ khi chúng nhảy lên khỏi mặt nước. Một sự thật thú vị là trái tim chúng có 4 ngăn. Về chế độ ăn và cách săn mồi, cá voi lưng gù có hệ thống tiêu hóa chi tiết hơn bất kỳ loài cá voi nào khác. Chúng có các rãnh trên cổ họng cho phép mở ra và nở ra khi chúng ăn. Bằng cách này chúng có thể lấy một lượng nước khổng lồ. Hệ thống lọc, giữ thức ăn và đẩy nước ra ngoài. Chúng là loài kiếm ăn theo mùa và sẽ tiêu thụ 1.360 kg thức ăn hàng ngày nếu nó có sẵn. Chúng có một hệ thống rất rõ ràng trong đàn để hỗ trợ nhau săn tìm thức ăn. Hệ thống này được gọi là săn mồi bằng lưới bong bóng và kiểu săn mồi này rất thú vị. Chúng sử dụng phần thân để tạo một vòng tròn dưới nước và sau đó thổi bong bóng. Các bong bóng có thể bẫy sinh vật biển nhỏ mà chúng muốn tiêu thụ. Đàn con mồi này sẽ trồi lên và sau đó cá voi lưng gù có thể ăn thịt chúng một cách dễ dàng. Điều này rất hữu ích vì cá voi không bơi quá nhanh, chỉ lên đến 15 km/h, nhưng đôi khi chúng có thể đạt tới 26 km/h. Hành vi của cá voi lưng gù. Cá voi lưng gù cùng với nhiều loài động vật biển có vú khác sẽ nhảy lên khỏi mặt nước. Hành vi này được gọi là breaching trong tiếng Anh. Các nhà khoa học suy đoán rằng cá voi lưng gù nhảy lên khỏi mặt nước để loại bỏ ký sinh trùng, để chơi đùa hoặc có thể để thể hiện sự thống trị. Việc đập chân chèo và đuôi trên mặt nước cũng được cho là biểu hiện của sự thống trị. Những màn nhào lộn này khiến chúng trở thành con vật được yêu thích nhất trong cộng đồng xem cá voi. Về phân bố, cá voi lưng gù được tìm thấy trên toàn thế giới, ngoại trừ một số khu vực ở Xích Đạo, vùng Bắc Cực Cao và một số vùng biển kín. Nhìn chung bạn sẽ nhìn thấy cá voi lưng gù ở bề mặt nước biển. Chúng di chuyển một khoảng cách rất xa và vì di chuyển rất chậm nên chúng phải mất một thời gian để hoàn thành quá trình. Mặc dù cá voi di chuyển chậm nhưng chúng vẫn di chuyển đều đặn về phía đích mà hầu như không có thời gian để dừng lại và nghỉ ngơi. Về mặt sinh sản, cá voi lưng gù mang thai khoảng 11,5 tháng. Việc chăm sóc những con non này có thể khó khăn do chúng tiêu thụ hàng trăm lít sữa mỗi ngày. Không có nhiều thông tin thực sự về quá trình giao phối của những con cá voi này ngoài những bài hát sâu lắng, kỳ lạ mà những con đực cất lên để tán tỉnh con cái. Con non dài 3,6 đến 4,5 mét khi mới sinh và nặng khoảng 680 kg. Dù gì chúng cũng là cá voi mà. Nhưng khi xét một con cái trưởng thành dài trung bình 12 mét và nặng 40 tấn thì cá voi con vẫn là một bé bự thực sự. Chúng có chiều dài bằng 1/3 chiều dài cơ thể mẹ khi mới sinh và chỉ bằng một phần nhỏ trọng lượng của mẹ chúng. Người ta tin rằng chúng biết tự nổi, có thể bơi khi mới sinh, nhưng cần được giúp lên mặt nước để lấy hơi thở đầu tiên. Cấu trúc xã hội và giao tiếp. Cá voi lưng gù giao tiếp với nhau bằng cách sử dụng những tiếng kêu vang, rên rỉ và tiếng hú trầm và to. Những âm thanh này có thể được kết hợp để tạo ra âm điệu du dương, thường được gọi là bài hát của cá voi trong thời kỳ giao phối. Những âm thanh này có thể kéo dài hơn 20 phút mỗi lần và có thể kéo dài đến hơn 24 giờ. Khoa học còn biết rất ít về lý do tại sao chúng tạo ra những âm thanh này và ý nghĩa của chúng. Tuy nhiên, chúng dường như đóng một vai trò trong thực hành giao phối.
Những loài động vật biển có vú này cũng đã được quan sát thấy giao tiếp với nhau trong thời gian kiếm ăn hoặc tìm kiếm những con cá voi khác trong khu vực. Một phương pháp khác mà cá voi lưng gù sử dụng để giao tiếp là ngôn ngữ cơ thể và các dấu hiệu có thể nhìn thấy như lao tới, vỗ vào đuôi và nhảy lên khỏi mặt nước. Những hình thức giao tiếp này được cho là thể hiện sự thống trị, tuổi trẻ và sức khỏe trong mùa giao phối để chứng minh với những con cá voi khác rằng chúng khỏe mạnh, phù hợp là một đối tác tốt để giao phối. Một số con cá voi đực thậm chí sẽ tấn công những con đực khác để thể hiện sự thống trị và đòi lãnh thổ. Tuy nhiên, hiếm khi có bất kỳ chấn thương nghiêm trọng nào với một trong hai con cá voi. Loài cá voi lưng gù thường đi một mình hoặc theo bầy nhỏ gồm 2 hoặc 3 con. Chúng chủ yếu là động vật sống đơn độc. Tuy nhiên, chúng giao tiếp trong một số trường hợp nhất định, chẳng hạn như săn tìm thức ăn, giao phối và trong quá trình di cư. Lưới bong bóng. Cá voi lưng gù có cách săn bắt đa dạng nhất trong tất cả các loài cá voi tấm sừng. Kỹ thuật sáng tạo nhất của nó được gọi là săn bằng lưới bong bóng. Một nhóm cá voi lặn xuống độ sâu 20 m dưới bề mặt và bơi trong một vòng tròn. Thổi không khí từ những lỗ thở của chúng tạo ra các vòng bong bóng hình trụ để bắt con mồi phía trên. Cá voi lưng gù sử dụng hai hành vi chính để tạo lưới bong bóng: di chuyển xoắn ốc hướng lên và tạo các vòng lặp bong bóng. Sau khi các lưới được tạo, cá voi bơi vào trong vòng, há miệng ra và sẵn sàng để nuốt. Kỹ năng này được truyền lại trong cộng đồng những con cá voi. Một nghiên cứu cho rằng cá voi đã học được cách này từ những con cá voi khác nhau trong nhóm trong khoảng thời gian 27 năm để thích nghi với sự thay đổi của loại con mồi chính. Về mối đe dọa. Giống như các động vật biển có vú khác, cá voi lưng gù có thể bị thương bởi tiếng ồn quá mức. Vào thế kỷ 19, hai con cá voi lưng gù được tìm thấy đã chết gần các địa điểm nổ mìn dưới đáy đại dương lặp đi lặp lại. Chúng bị sốc chấn thương và gãy xương tai. Ngoài ra, saxitocin, một chất độc gây tê liệt trong cơ thể loài cá thu nhiễm độc, cũng liên quan đến cái chết của cá voi lưng gù. Các nhà nghiên cứu cá voi dọc theo bờ biển Đại Tây Dương nói rằng đã có nhiều cá voi mắc cạn trong những năm gần đây hơn bao giờ hết. NOAA đã ghi lại 88 con cá voi lưng gù bị mắc cạn trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 2 năm 2019. Con số này nhiều hơn gấp đôi số lượng cá voi bị mắc cạn giữa năm 2013 và 2016. Có hai nguyên nhân gây ra các sự kiện tử vong bất thường này, đó là việc va chạm với các con tàu hoặc bị cuốn vào lưới đánh cá. Một số điểm đặc biệt về cá voi lưng gù. Một con cá voi lưng gù trưởng thành hoàn toàn có thể nặng hơn 5 con voi trưởng thành, giả sử mỗi con nặng 6.800 kg. Cá voi lưng gù nhịn ăn trong mùa đông và sống nhờ vào kho chất béo mà chúng có được trong mùa kiếm ăn. Người ta ước tính rằng có tới 90% số lượng cá voi lưng gù đã bị giết trong kỷ nguyên săn bắt cá voi. Kẻ thù tự nhiên lớn nhất có thể săn cá voi lưng gù là một bầy cá voi sát thủ háu đói. Các cuộc tấn công thành công được cho là rất hiếm, với hầu hết các cuộc tấn công chỉ kết thúc bằng sẹo và vết thâm. Trong mùa giao phối, chỉ những con cá voi lưng gù đực mới phát ra những bài hát của cá voi. Tiêu thụ nhiều loại cá và nhuyễn thể khác nhau. Loài động vật có vú biển này có thói quen ăn uống đa dạng nhất trong tất cả các loài cá voi tấm sừng hàm. Tên khoa học của cá voi lưng gù là Megathera noviangeli. Cá voi lưng gù có thể dễ dàng nhận biết bởi chân chèo lớn bất thường, đuôi hình quạt lớn và lưng hình bướu có vây lưng nhỏ màu đen. Chúng có thể hợp tác săn mồi theo nhóm từ 15 con trở lên khi tìm kiếm thức ăn. Trước năm 2008, IUCN đã đánh giá loài này là dễ bị tổn thương, nhưng đến năm 2018, sách đỏ của IUCN liệt kê loài cá voi lưng gù là loài ít quan tâm, với số lượng trên toàn thế giới khoảng 135.000 con, trong đó có khoảng 84.000 cá thể trưởng thành và xu hướng số lượng ngày càng tăng. Cá voi lưng gù có thể xem là báu vật không răng của biển cả. Cá voi thực sự không có răng. Những gì bạn có thể nhìn thấy trong các bức ảnh trông giống như răng nhưng thực sự được gọi là tấm sừng hàm. Những tấm sừng này hoạt động giống như một cái sàn, tách nước khỏi tất cả các loài nhuyễn thể nhỏ mà chúng ăn.
Cá voi lưng gù có cách thở độc đáo. Những con vật này không có một mà là hai lỗ thổi. Mỗi lá phổi của chúng đều có một chiếc lỗ thổi. Những lá phổi đó lớn đến mức nào? Về kích thước thì tương đương một chiếc ô tô nhỏ. Cá voi lưng gù không thở như con người. Một con cá voi lưng gù thực sự phải nghĩ đến việc thở. Không giống như con người vì chúng ta thở một cách tự nhiên, không cần suy nghĩ. Để đi ngủ và vẫn thở, chúng sẽ chỉ dừng hoạt động của một nửa bộ não của chúng tại một thời điểm. Mỗi con cá voi có một thiết kế khác nhau được nhìn thấy trên mặt dưới cơ thể của nó. Các mảng màu trắng giống như dấu vân tay của con người. Các nhà khoa học sử dụng những dấu hiệu này để nhận ra một số con cá voi mà họ có thể đang nghiên cứu. Cá voi là những loài khá hướng nội. Mặc dù nhiều quần thể cá voi lưng gù khá lớn, nhưng chúng không thường tụ tập với nhau. Trên thực tế, phần lớn chúng thường đi theo cặp hoặc nhóm 3 hoặc 4 con. Những nhóm nhỏ có thể bao gồm một cá voi mẹ và các con của nó, hoặc những con cá voi là bạn bè. Clip phân tích về loài cá voi lưng gù đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin chào tạm biệt.